trong suốt thời gian mà mình đăng những cái video về rau câu 3D thì có rất là nhiều bạn đã làm thành công đẹp luôn, còn một số bạn thì làm bị thiếu sót một số khuyết điểm nào đó. Cho nên mình quyết định quay cái video này chia sẻ cho tất cả các bạn những cái kinh nghiệm, những cái bí quyết và những cái ưu điểm, khuyết điểm về rau câu 3D. Mình có để cái link ở dưới phần mô tả, các bạn có thể vào để tham khảo thêm cái cách làm hoa sen, hoa hồng. Trước đây mình đã có làm video này, mình tổng hợp luôn tất cả những cái cách làm 3D từ đầu tới cuối luôn. Cách thả cá tạo bọt nước, đây là một cái chia sẻ kinh nghiệm rất là bổ ích, cho nên các bạn đừng bỏ qua cái công đoạn nào nha. Nếu các bạn nào mới bắt đầu học thì mình dùng những cái hộp thủy tinh như thế này, cái hộp mình đựng thức ăn đó, thì có cái chiều cao nè, cái độ cao và mặt dưới mình làm qua đó, khi mà bị hư thì mình có thể chỉnh sửa được và nhìn thấy được cái mặt bên dưới luôn. Đến khi nào mà làm thành thạo rồi thì không cần nhìn cái mặt dưới nữa, mà dùng cái khuôn nhôm. Cái khuôn nhôm chiều cao phải là 7 cm trở lên. Cái chiều ngang, cái độ tròn thì các bạn tùy ý, các bạn mua tùy ý, có lớn size nhỏ có đủ hết. Rau câu 3D thì mình nấu hơi kén chọn những cái loại bột rau câu, chứ không có phải là mình nấu loại nào cũng được. Các bạn nào ở Việt Nam mình mua cái bột rau câu này thì sẽ dễ làm hơn, cho các bạn dễ nấu và độ trong nó rất là trong luôn. Các bạn nào ở Canada, Mỹ sẽ thấy được hai cái hiệu rau câu này bán rất là nhiều, thì các bạn nên mua cái hiệu này của Singapore, hiệu trái dừa, rau câu trái dừa hình trái tim nè, thì mình nấu nó trong hơn và nhiều nước hơn. Còn cái hiệu này của Việt Nam thì có cái hình trái dừa nè, thì mình nấu nó ít nước hơn và nấu khó hơn, nó hơi đục hơn, nó không có được trong. Nói chung là hai cái hiệu này nấu rau câu 3D là khó hơn, không có trong, nhưng mà mình có cách để khắc phục, có cái bí quyết để làm cho cái rau câu nó trong. Hôm nay mình làm hai cái khuôn 8 inch, thì hai cái khuôn này mỗi một cái khuôn là 1,5 lít nước, hai khuôn là 3 lít nước, nhưng mình nấu cho nó cái lượng rau câu đó cho nó đủ luôn để mình đông cho nó dễ đó, thì mình đổ 3,2 lít luôn. 3,2 lít mình trừ hao, mình cho thêm 100 ml nữa, để cho khi mà mình vớt bọt vô mình nấu, trong cái quá trình mà mình nấu đó thì nó bốc hơi, cái nước bốc hơi đi. Nếu mà mình không trừ hao, mình nấu đủ luôn thì một lát nữa mình cho vô khuôn, mình vớt bọt rồi này kia nọ thì nó cái nước nó bốc hơi nữa, là làm cho cái rau câu của mình nó bị thiếu đi, mình đổ vô khuôn nó bị thiếu. Cho nên trong cái lúc mà mình đông nước đó mình phải trừ hao ít nhất là 100 ml nha, để cho mình đổ vô một lát mình nấu xong á, mình đổ vô trong cái khuôn cho nó đủ với cái lượng rau câu cho nó đủ. Rồi đây là 100 ml nữa nè, 100 ml để mình trừ hao đó. Cái hiệu hình trái tim của Singapore là 1,4 lít nước. Hiệu trái dừa của Việt Nam này là 1,2 lít nước. Hai gói này cộng lại là 2,6 lít nước. Thì các bạn lắng nghe, mình sẽ nói thêm cho nó đủ 3,2 lít nước nha. Rồi khi mà cho bột rau câu dẻo đó thì mình cho ít, từ từ chậm chậm, rồi mình vừa đánh cho nó tan hết nha. Đây là nửa muỗng cà phê, là nửa gói rau câu trái dừa của Việt Nam là 600 ml nước nữa, là tổng cộng 3,2 lít nước, vừa đủ 3,2 lít nước. Ngâm từ nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ cho cái rau câu nó nở hoàn toàn. Rau câu nó nở hoàn toàn thì mình để trong tủ lạnh, nó không có bị chảy nước.
Cái khuôn con cá nhỏ này nó dễ thương, nó đẹp hơn và mình dễ thả vô hơn là những con cá lớn kia. Mình thường dùng cái này. Mình dùng cái sữa này, sữa 3.25% nè, sữa Homo á. Mình nấu 100ml cho vào cái nồi, xong mình cho khoảng chừng 1 đến 2 muỗng canh cái sữa đặc để cho cái màu á, nó giữ được lâu và nó đẹp hơn. Không có cần cho đường vào trong con cá này. Đó, mình đánh cho cái sữa nó tan ra, mình cho 1 muỗng cà phê cái bột rau câu giòn. Mình lấy chỉ có 2 đến 3 con cá thôi, nhưng mà mình làm nhiều á để cho mình có chọn lựa. Mình cho khoảng 1/4 muỗng cà phê bột rau câu dẻo cho vào để khi mình lấy con cá ra nó không có bị bể. Mình làm rau câu giòn không, mình lấy cá ra là nó bị bể cá đó. Rồi bắt lên nấu. Đánh các bạn nhớ là quậy đừng có cho nó khét. Nếu mà thấy đặc quá thì mình có thể cho một chút xíu nước vô, cho khoảng chừng 50ml nước để cho cái rau câu nó hơi loãng ra một chút. Đặng mình đổ con cá cho nó dễ đó. Đây là hai cái màu vàng và màu đỏ. Mình sẽ pha ra cái màu con cá màu vàng đồng. Màu vàng đồng thì con cá mình nhìn thấy nó đẹp hơn là màu vàng lợt lợt. Cho chút xíu màu đỏ vô, nó ra màu đồng. Rồi như vậy là được rồi, mình đổ con cá thôi. Các bạn nhớ quậy cho nó tan đều nha, cho nó đều màu á, với cái sữa rau câu nó đều. Xong rồi mình đổ vô. Nếu các bạn muốn con cá con, cá nhỏ thì mình đổ nửa khuôn thôi, nó ra con cá con. Còn muốn cá bự, cá lớn, cá mập gì đó thì mình đổ nó đầy lên thì nó ra con cá lớn. Đổ ít nhất là 6 con để một lát mình chọn lựa con nào đẹp nhất. Mình nấu cái phần rau câu trong hồi nãy mình ngâm rồi hơn nửa tiếng đồng hồ rồi. Bây giờ mình bắt lên mình nấu lửa. Thí dụ như cái lò của bạn lửa có 10 số thì mình để khoảng số 6 các bạn. Khoảng số 6 mình nấu từ từ cho nó sôi lên. Nấu cho sôi từ từ và nấu cho sôi hơi lâu một chút, mình vớt bọt nhiều lần nha. Thì khi mà cái rau câu nó nở hoàn toàn, nó nở hết luôn thì mình để rau câu trong tủ lạnh á, nó không có bị chảy nước. Cho 350g đường phèn hoặc là cái đường cát mà phải đường tinh luyện nha các bạn. Đường tinh luyện mới được, chứ cái đường mà thường là cũng không có được luôn. Rồi vớt bọt liên tục luôn, vớt hết sạch bọt luôn thì cái rau câu của mình nó mới trong được. Khi mà mình nấu nó sôi lâu rồi, nó gần được rồi đó, thì mình thấy nó còn hơi đục á, nó không có được trong lắm, mình chưa có chắc chắn, cho nên mình cho cái chanh vào, 1 muỗng cà phê chanh, nước chanh đó mình cho vào. Khi cho thì các bạn kéo cái nồi qua một bên nha, rồi mình cho nước chanh vào xong rồi mình mới để lại cái bếp lại, chứ không nếu mà đang sôi các bạn cho chanh vào là nó bùng, nó sẽ trào ra bên ngoài luôn đó. Khi mà mình cho chanh vào nó sôi nè, nó sôi bùng lên á thì cái bọt nó lên rất là nhiều. Mình vớt hết sạch cái bọt này luôn thì cái rau câu á nó trong vắt luôn, nó rất là trong luôn đó. Các bạn thấy không, nó trong như là nước luôn á. Đây là cái bí quyết đó các bạn, cái bí quyết để mình khắc phục được cái rau câu mà nó bị đục đó. Thì mình cho chanh vào, mình vớt bọt này, nó sẽ trong lại. Mình cho hơn nửa khuôn một chút nha các bạn. Thì có những cái bọt này mình vớt ra rồi để như vậy, để ở ngoài như vậy khoảng chừng 4-5 tiếng đồng hồ nó sẽ đặt lại, rồi mình mới bắt bông nha. Lấy con cá ra nè, con cá mình lấy nhẹ nhẹ thôi. Hồi nãy mình có cho cái rau câu dẻo vào trong đây cho nên ít có khả năng nó bị bể á. Mình lựa những cái con cá nào mà nó đẹp nhất nha, mình chọn những con cá nào nó đẹp nhất đó. Mình thấy, mình đè cái tay thấy cái rau câu nó hơi đặt phân nửa rồi, nó còn phân nửa, nó đặt ở trên là phân nửa rồi đó. Thì mình dùng cái kéo để cắt một cái đường
mình thả xuống đó, thả xuống, mình đẩy, mình dùng đôi đũa mình gấp, mình đẩy ở cái vị trí nào mà mình thích đó, mình thích con cá nó nằm theo cái kiểu nào thì mình để theo cái vị trí đó. Đó, mình thích hai con cá nó đối đầu với nhau nè, đó, hai con cá nó đối đầu với nhau như vậy thì đó, mình để xuống, mình đè, mình chỉnh sửa cho nó đẹp lại thôi. Đó là ở phía trên nó đặc, còn ở dưới thì nó lõn á, còn lõn á, nhưng mà đừng có nóng quá nha, còn nóng quá mình để vô là con cá nó chìm xuống luôn. Rồi mình bơm cái bọt nước nè, cái này là còn lỏng quá nè, mình bơm một cái nó ra cái bong bóng nó lớn nè. Cái bọt nước nó lớn, mình muốn nhỏ lại thì mình hút nó trở lại, hút ngược lại. Đợi chút xíu nữa, đợi chút xíu, chưa có được nè, bơm chưa được, mình đợi chút xíu nữa cho cái rô câu nó đặc một chút xíu nữa, khoảng chừng 2 phút nữa là mình sẽ bơm được. Giờ mình hút lại hết nè, rồi mình thấy nó đặc rồi, 2 phút rồi. Bây giờ mình sẽ bơm cái bong bóng nè, bơm cái bọt nước nè, đó, bơm nhỏ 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 này được nè. Đó, nó đặc chút xíu rồi mình bơm, mình thấy nó nhiều nè, nó nhiều cái bọt nhỏ nhỏ nè. Rồi mình để yên cho cái rau câu nó đặc. Khi mà cái rau câu nó đặc rồi đó, mình đi nấu cái sữa để mình pha màu. Thì sữa đây là sữa 3.25%, là sữa hôm màu á. Mình cần 1 lít sữa. Nếu mà như các bạn mà không có cái sữa hôm màu này thì mình sẽ mua cái sữa 2% hoặc là 1% cũng được. Mình pha thêm sữa đặc. Đó, sữa đặc có đường hoặc là không có đường gì cũng được. Nếu có đường thì mình không cần bỏ đường. Nếu làm cái khuôn nhỏ, một cái khuôn này thôi thì mình chỉ nấu là 500ml sữa thôi. Còn làm cái khuôn nhỏ hơn nữa thì 250ml thôi. Một gói rau câu dẻo. Đó, một gói rau câu dẻo hiệu nào cũng được hết. Mình cho một gói này 10g nha. Rồi cho thêm khoảng chừng một nửa muỗng cà phê rau câu giòn để cho cái rau câu của mình á, cái màu của mình nó không có bị chảy nước. Rồi mình ngâm khoảng chừng 10-15 phút á, mình đi nấu. Khi mà thấy sữa này nó sôi rồi mình mới cho sữa đặc vào, khoảng chừng 3 muỗng canh sữa đặc. Mình cho vào, nhớ cái quậy để không thôi là bị khét đáy á. Ở dưới đáy nó nồi sẽ bị khét đó các bạn. Nó quậy liên tục nha. Muốn cái màu củ dền. Cái màu củ dền mình không có cần phải xay ra rồi nấu gì hết. Mình sắc vài lát cho vào trong cái ly, cho vào trong lò vi sóng khoảng chừng 30 giây. Rồi mình lượt cái sữa lúc nào mình nấu mình pha màu cũng phải lượt lại để cho nó không có bị ngạt kim. Nếu các bạn nấu mà không có lượt lại là mình một lát nữa mình bơm qua đó nó sẽ bị ngạt kim đó. Đó, mình lượt lại nè, lượt cho thiệt là kỹ. Rồi cái màu của dền nè, khi mình thấy nó ra cái màu đẹp rồi, cái màu mình thấy nó được rồi thì vớt cái củ dền này bỏ ra, vớt cái xác bỏ ra. Có cái màu hồng, mà hồng á mình pha vô củ dền một chút. Màu xanh này là màu xanh lá, này lá già nè, nó có màu xanh lá già và lá non nữa nha. Đây là cái màu xanh lá non nè. Rồi màu vàng chanh, các bạn nên mua cái hũ màu vàng chanh. Cái màu này là màu treo á, màu treo mà người ta làm bánh kem rồi đó các bạn. Đó, mình cho chút xíu màu hồng vào trong cái củ dền này để cho nó giữ màu. Khi mà các bạn làm cái màu củ dền không á thì nó ra cái màu rất là xấu. Khi mình để càng lâu trong nước nó sẽ mất đi cái màu. Ở đây là màu vàng chanh này, mình cho vào trong một ít thôi. Cái màu nào mà mình làm ít á, thì mình sẽ lấy cái phần sữa ít thôi. Đó. Cho màu xanh lá già và lá non mình pha với nhau, hai thứ cho nó ra cái màu nó đẹp.
Cái nồi nước lúc nào mình cũng để khoảng số 2, số 3 cho nó sôi lăn tăn á, nó không có bị đặc, cái màu mình không có bị đặc. Video này nó khá là dài cho nên mình dừng ở đây. Các bạn đón xem tiếp phần 2, mình sẽ làm hoàn tất luôn cái rau câu 3D. Thì từ bắt bông đến đổ đế luôn, và những cái khuyết điểm nào các bạn làm trong quá trình các bạn làm bông đó, thì mình sẽ làm 2 cái bông mà khó nhất là cái bông sen và bông hồng. Thì các bạn nhớ đón xem phần tiếp theo.